thế này còn nhà. Sức cái gì không chị? Này da nó khô rang à? Càng khô lại càng khó lấy nha. Da khô quá. Khô mà lại cứng chứ lại khô, không phải là khô mà mềm. Nó bám chặt vào lỗ chân lông á, có lấy là cái mềm. Này của khách này của ai vậy?
Lát xíu con. Rồi, đợi chỗ này nha. Đó, lấy xong rồi đi hết cọng tóc luôn nè. Nhớ đi cục cưng. Bự quá trời rồi. Đó. Nhụt nhào con à. Đó rồi con. Thôi cho nghỉ xíu nha. Cho con nghỉ chút nha. Nghỉ xíu hết. Nghỉ xíu không? Nghỉ Ừ? ăn năn. Cho nghỉ xíu nha. Ừ. Rồi cho nghỉ chút. Lấy cục này. Như chỗ này nó ấy hay sao á.